Hiệp Phá. Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 64, sau khi Tần cho đám người phát hiện ra mình một trận, Diệp Phàm đã vô tình bị luồng xoáy màu xanh hút vào bên trong. Rất nhanh, ở bên trong luồng xoáy, một cái thông đạo đã liền xuất hiện. Sau đó, nó liền đưa Diệp Phàm dịch chuyển tới một không gian khác. Nhìn thông đạo dài vô tận kia, Diệp Phàm có cảm giác tò mò. Thế nhưng, anh ấy vẫn cứ thế lao về phía trước đi tới tận cùng. Không lâu sau, ở trên trời cao bất chợt xuất hiện một khe nứt. Ở trong khe nứt đó, thân ảnh Diệp Phàm bất chợt hiện ra và nhanh chóng rơi xuống. Rốt cuộc, trải qua trận dịch chuyển vừa rồi, Diệp Phàm cũng tới được Bắc Vực, một mảnh đất xa xôi đầy băng tuyết. Đảo mắt nhìn quanh một lượt, Diệp Phàm cũng chẳng thấy bóng dáng của ai ở đây. Thế nhưng, trong lúc anh ấy còn đang ngơ ngác, thì từ trên trời cao, bất chợt một đạo thân ảnh đột nhiên lăng không xuất hiện giữa trời. Thì ra, hắn là Cơ Hải Nguyệt, một người trẻ tuổi của Cơ gia. Vừa gặp nhau, hai người đã liềm võ mồm hết sức quyết liệt. Sau một hồi, tên trẻ tuổi của Cơ gia thân thể khẽ động. Ngay sau đó, phù văn lưu chuyển, một đòn công kích mạnh mẽ liềm phóng về phía Diệp Phàm. Thế vậy, Diệp Phàm cũng ngay lập tức đón đỡ, một tấm màn phòng ngự bao bọc thân thể mình cũng liền hiện ra. Tuy nhiên, công kích của tên kia quá mạnh, nó mau chóng đẩy Diệp Phàm ra xa. Bởi vậy, sắc mặt Diệp Phàm đã trở nên hết sức khó coi. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, phía sau Diệp Phàm đột nhiên xuất hiện một thanh âm vang lên nói: "Diệp tiểu đệ, có cần ta tương trợ không? Nếu như muốn giúp ta, người cứ lấy mạng tên Cơ Hải Nguyệt này trước." Nghe vậy, nữ nhân kia cười nhẹ. Sau đó, bàn tay nhỏ nhắn của cô ta cũng liền chạm vào lưng Diệp Phàm và truyền năng lượng vào cơ thể anh ấy. Nhất thời, màn chắn kia liền trở nên mạnh mẽ, ánh vàng ngày càng mãnh liệt, mang theo ánh mắt coi thường. Diêu Quang Thánh Nữ đột nhiên từ bên trong lớp màn chắn kia lao ra, tựa như viên đạn pháo tích tắc sau đã lao tới người Cơ Hải Nguyệt. Ngay sau đó, búng nhẹ ngón tay, cô ta liền đánh bay tên kia ngược về phía sau, thân thể sau đó cũng liền mất tích trong hư vô và không thấy đâu nữa. Làm xong, cô ta liền quay đầu lại hướng về phía Diệp Phàm và cùng nam nhân kia trò chuyện. Thế nhưng, nói được vài lời, Diệp Phàm đã liền từ biệt nữ nhân kia và quay đầu rời đi. Tuy nhiên, vừa khi Diệp Phàm quay đầu thì Diêu Quang Thánh Nữ đã bắn ra một đạo ánh sáng vàng. Ngay lập tức, nó liền nhốt Diệp Phàm vào một không gian kỳ ảo. Rất nhanh, ở bên trong không gian đó, Diệp Phàm đã liền bị những hình trụ giam cầm, thân thể phải liên tục tránh né. Cứ thế, Diệp Phàm bị vây nhốt, những khối trụ khổng lồ liên tục ập xuống làm Diệp Phàm phải liên tục đảo qua đảo lại. Ở bên ngoài, ánh vàng rất nhanh đã xuất hiện, trên trán Diêu Quang Thánh Nữ bất chợt lóe một đạo ánh sáng rồi tụ lại ở mi tâm. Rất nhanh, nàng đã liền gia trì cho dị tượng của mình để giam cầm Diệp Phàm ở bên trong. Tuy nhiên, Diệp Phàm cũng rất nhanh thoát ra được. Ngay lập tức, anh ấy liền bỏ chạy mất mật, mặc kệ Diêu Quang Thánh Nữ không ngừng dùng ra bí thuật thành một bàn tay liên tục đập xuống hỏng bắt lấy Diệp Phàm. Thế nhưng, Diệp Phàm chạy rất nhanh, bàn tay kia liên tục ập xuống, thế nhưng cũng không thể bắt được anh ấy. Tuy vậy, Diêu Quang Thánh Nữ rất nhanh đã huyễn hóa ra một phân thân khổng lồ. Chỉ trong tích tắc, thân thể khổng lồ kia đã liền lao về phía Diệp Phàm và công kích anh ấy. Trong tay nó, một cây kiếm khổng lồ cũng liên tục đánh tới. Thế nhưng sau một hồi, Diệp Phàm rốt cuộc cũng phản công. Rất nhanh, thân thể lao lên, cầm cây kiếm khổng lồ kia, anh ấy liền lao về phía bản thể của Diêu Quang Thánh Nữ và đập xuống. Trong khoảnh khắc Diệp Phàm đánh trúng, màn chắn bao phủ cơ thể nữ nhân kia rung động, năng lượng tràn ngập nơi này. Và rốt cuộc sau một hồi, nó cũng bị Diệp Phàm phá nát, phân thân kia của Diêu Quang Thánh Nữ cũng bị Diệp Phàm đánh tan. Cùng lúc đó, ở nơi xa, cảm nhận phân thân bị Diệp Phàm làm tổn hại, Diêu Quang Thánh Nữ vô cùng tức giận quát lớn nói: "Diệp Phàm, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi." Còn Diệp Phàm làm xong chuyện này, anh ấy rất nhanh đã rảo bước và tiến về nơi xa. Không lâu sau, anh ấy đã xuất hiện ở tại một nơi khác. Lần này, Diệp Phàm lại xuất hiện trong một đám đông để đi tới truyền tống trận để tới nơi mình cần. Thế nhưng, vẫn như lúc trước, Diệp Phàm muốn đi cũng là rất khó khăn. Tuy nhiên, bằng vào trí thông minh của mình, anh ấy rất nhanh đã loại bỏ được đám người gác cửa và tiến tới không gian thông đạo. Rất nhanh, nhìn lại nơi này một lần cuối, sau đó đi vào bên trong luồng ánh sáng kia, Diệp Phàm cũng liền biến mất. Đến đây thì hết tập 65 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.